năm về ngàn hoa tươi rực rỡ, khắp trần gian dâng kính mẹ thiên đàng. Lòng thảo hiếu đây đoàn con kính nhớ, bao nhiêu hoa góp lại bấy nhiêu tình. Mẹ ơi, tháng năm tháng hoa dành tặng mẹ đã về, và chiều nay trong tâm tình của những người con hiếu thảo, cộng đoàn giáo xứ Tân Phú chúng con quy tụ nhau đây để cùng nhau chiêm ngưỡng mẹ, cùng dâng lên mẹ những lời tạ ơn, những lời khẩn cầu tha thiết, tựa đóa hoa lòng tràn đầy khiêm cung yêu mến. Xin mẹ đón nhận và chuyển cầu trước tòa Chúa cho chúng con. Cùng suy niệm về mẹ Maria, chúng con cảm tạ Chúa Trời Ba Ngôi, Chúa Cha, Chúa Con và Chúa Thánh Thần đã đặt để cho chúng con một chương trình cứu chuộc đầy tình thương, đã ban cho chúng con một người mẹ với mẫu gương tuyệt hảo về lòng tin, cậy, mến. Chúng con cùng quỳ thờ lạy và hết lòng cảm tạ tri ân Thiên Chúa Ba Ngôi. Xin dâng tấm lòng thành của chúng con lên trước ngai tòa Chúa. Trước nhan Chúa Trời, con xin cúi đầu thờ kính. Kính Chúa Cha cao vời đã thương tạo tác đất trời, Người dựng nên muôn loài và tác thành nhân loại. Đây trước tòa kính Chúa Ba Ngôi, khấn xin đền bồi tội lỗi. Đây nến hương hoa con xin dâng lên trước tòa, dâng đức nữ trinh thiên thần các thánh hiền vinh. Trước nhan Chúa Trời, con xin cúi đầu thờ kính. Kính Chúa con ra đời đã thương mặc lấy kiếp người, từng chịu chết cho đời và sống lại lên trời. Vì trước nhan Chúa Trời, con xin cúi đầu thờ kính.
Hồng trắng đỏ đậm đà sắc hương, lòng thần tin cậy mến thương, trước nhan thánh mẹ khiêm nhường tiến dâng. Lạy mẹ Maria, như những cánh hoa tươi xinh rực rỡ muôn màu, đỏ, vàng, trắng, tím, xanh, tượng trưng cho cuộc sống của chúng con mỗi ngày. Chúng con xin dâng lên mẹ Đức Thánh Cha Francisco, hàng giám mục, linh mục, tu sĩ, ông bà, cha mẹ và các bạn trẻ trong giáo xứ chúng con trong vòng tay từ ái của mẹ. Xin mẹ biến đổi từng tâm hồn của chúng con để trở nên những đóa hoa tươi thắm hương nhân đức trong mọi biến cố của cuộc đời và biết noi theo gương mẹ, sống tin yêu phó thác trọn vẹn nơi Chúa.
Đạt được muôn điều cầu xin, quả lời Đức Mẹ truyền tin, nhắn gửi con cái còn nơi gian trần. Nhớ lời Đức Mẹ ân cần, mân côi lần hạt xin đừng lãng quên. Sẽ luôn có mẹ kề bên, mân côi suy gẫm phúc âm bởi trời. Xin nâng lần chuỗi mân côi, để yêu mến mẹ kính tôn Chúa nhiều. Con đến với mẹ vì mẹ là niềm vui cứu
lòng giang dao.